Xin chào tất cả quý anh chị. Hôm nay bên Khanh tiến hành thay bố phanh cho xe XC90 phiên bản Recharge. Thì phiên bản Recharge quý anh chị có thể nhận biết được là bên hông thì nó sẽ có một cái má ve. Má ve này thì nó sẽ là để sạc điện nha, sạc điện bằng điện 220V tại nhà, và khi mà nó sạc điện thì nó sẽ đi được là khoảng 78 km, thuần điện 100%, đi giống như chiếc xe điện thôi. Thì khi mà mình đi quá quãng đường của pin thì cái động cơ xăng của xe, động cơ này nó vẫn còn để cho chúng ta tiếp tục hành trình. Đây là một giải pháp sử dụng xe điện không phụ thuộc vào hạ tầng. Rồi, cái chiếc xe này hôm nay Khanh muốn quay cho nhà mình là thay bố phanh. Tại sao mà phải thay bố phanh trên xe Volvo? Thì nó sẽ bắt nguồn từ cái việc mà Volvo sử dụng những cái bố phanh dạng mềm và thân thiện môi trường. Tại sao mà có bố phanh dạng mềm và thân thiện môi trường? Thì những cái chiếc xe Volvo được xuất phát từ thị trường châu Âu thì cái bố phanh nó sẽ được thiết kế là bố phanh thân thiện môi trường, và nó phải vật liệu thân thiện môi trường, có nghĩa là vật liệu nó phải dễ dàng phân hủy rồi. Và để có một cái hiệu suất phanh cao từ 100 km/h về không thì những cái chiếc xe Volvo phải có một cái vật liệu chịu một cái áp lực rất là lớn trong quá trình phanh. Thì những cái bố phanh của xe Volvo khi mà quý anh chị sử dụng ở điều kiện khí hậu tại Việt Nam thì mỗi lần chúng ta nhấp nhả phanh thì nó sẽ nghe tiếng kêu cọt cọt. Cái tiếng kêu này là do vật liệu tạo nên, vật liệu dạng mềm nó tạo nên, và nó do vật liệu dạng mềm thì khi mà quý anh chị phanh và giữ cái phanh tay lâu ngày thì khi mà chúng ta chạy thì nó có thể dính và nó sẽ bể cái bố phanh đi. Thì chiếc xe này anh khách ảnh bị khó chịu về tiếng kêu cột cọt, chưa bị bể bố phanh, và anh quyết định là đã thay luôn cái bộ bố phanh ceramic. Bộ bố phanh ceramic thì rồi, đây là bộ bố phanh ceramic. Bố phanh ceramic nó là một cái vật liệu cao cấp hơn bố phanh của Volvo. Khi mà mình nâng cấp lên, dùng từ là nâng cấp chứ không phải là hạ cấp, thì mình phải dùng những cái vật liệu, dùng những cái thương hiệu, và nó phải cao hơn tiêu chuẩn của nhà sản xuất đưa ra, và cao hơn nhà sản xuất đưa ra. Thì những cái bố phanh này, đây là những cái bố phanh nó gọi là bố phanh ceramic. Ceramic đây, Khanh cho mọi người coi là ceramic brake pad. Thì nó là carbon fiber, carbon fiber ceramic brake pad. Những cái vật liệu ceramic carbon để thứ nhất là giữ nguyên cái hiệu suất phanh, tăng thêm hiệu suất phanh làm mát của bố phanh, khoảng cách phanh không bị giảm hiệu suất. Đó là những cái yếu tố mà cái vật liệu này vẫn đảm bảo, và cái tiếng kêu cọt cọt nó không có xảy ra. Thì một điều chia sẻ là tại sao cái bố phanh này không trang bị tiêu chuẩn trên chiếc xe Volvo. Thì nếu mà trang bị tiêu chuẩn trên chiếc xe Volvo thì cái chi phí của xe nó sẽ đổi lên, nó giống như là một option chọn thêm, và chúng ta phải trả thêm. Đây là cái bộ này là phải nhập từ Mỹ về nha, hàng sẵn thì nó sẽ không có đâu. Và cái bộ bố phanh này thì nó sử dụng cho tất cả các xe Volvo, đều sử dụng chung hết. Có cả đi kèm cái mỡ bò chịu nhiệt. Và để làm được chiếc xe này thì các kỹ thuật viên bắt buộc phải kích vào trong xe để mở cái kẹp phanh của Thắng. Nếu mà không mở thì cái bố phanh của mình sẽ không thay được nha. Cái này không thể nào tự thay ở nhà được đâu. Đây, Khanh cho nhà mình coi lại. Đây là những cái thương hiệu rất là cao cấp. Quý anh chị sẽ thấy cái bộ bố phanh này nó trên cái hệ thống phanh 6 piston, 4 piston, 6 piston của cái Brembo. Nếu quý anh chị muốn cái hiệu suất phanh cao hơn nữa thì chúng ta có thể nâng lên Brembo, nhưng mà Khanh nghĩ không cần, để giải quyết thứ nhất là tiếng kêu, cả thứ hai nữa hiệu suất phanh ở đường Việt Nam thôi.
và chúng ta không chạy quá 120 km/h thì đây là một cái giải pháp hoàn hảo và rất là hợp lý về chi phí nha. Dùng từ rất là hợp lý về chi phí. Những cái thương hiệu rất là nổi tiếng chứ không phải là những cái thương hiệu rẻ tiền đâu ạ. Đây là bộ 4 phanh sau nè, hộp của 4 phanh sau, hộp của 4 phanh trước. Đây hộp của 4 phanh trước, và 4 phanh trước thì nó sẽ to hơn 4 phanh sau. Phanh trước sẽ to hơn 4 phanh sau. Đây là hai mã của bố phanh trước và bố phanh sau. Carbon fiber ceramic pad. Đó là nguyên mã, nguyên cái tên của nó, để cho nhà mình biết là khi mà mình sử dụng một cái vật liệu, một cái chi tiết nào thay vào thì nó phải cao cấp hơn, chứ mình không nên hạ cấp nó nha. Hạ cấp nó là lợi bất cập hại, không nên làm. Thì một số anh chị có chia sẻ với Khanh là trước khi mà gặp Khanh tư vấn những món này thì anh chị không biết đi thay những cái bố phanh rẻ tiền bên ngoài thì nó không kêu nữa, nhưng mà thắng nó không ăn. Đó. Thì trong cái bộ này thì chúng ta sẽ có tổng cộng là 4 cái má phanh cho phía sau. Đây, phanh phía sau, và để phanh phía trước thì nó sẽ to hơn. Phanh phía trước nó to hơn. Rồi chụp cao su nè, cái ngàm nè, rồi cái bộ ngàm phía sau nè. Đây là hệ thống treo của chiếc XC90. XC90 nó là treo hơi nha, treo khí nén, treo hơi. Đó. Thì khi mà đội lên, thứ nhất là phải mở khóa cái kẹp phanh. Đó, tại vì không mở khóa chúng ta sẽ không thay được. Cái thứ hai nữa là phải disable đi cái hệ thống mà tự động cân bằng của hệ thống hơi, và disable đi, không thôi là nó sẽ vậy không tốt cho cái hệ thống treo khí nén. Tại vì hệ thống treo khí nén nó có một cái cảm biến độ cao, thì khi chúng ta nâng xe lên và bánh xe nó hẳn lên bên nào thì nó sẽ tự động cân bằng lại. Đây là bộ phanh sau. Thời gian thay cái bộ bố phanh này thì nó rơi vô khoảng 1 tiếng. Thay xong thì phải kiểm tra lại. Đó. Đây là thay bố phanh trước. Động cơ của phiên bản T8 Recharge. Chiếc xe này công suất nó tới 462 mã lực lận. Đó, thành ra là cái lực mà trên cái đĩa phanh nó rất là lớn, cực kỳ lớn luôn. Đó. Và đối với cái phiên bản Recharge này thì Khanh có thể chia sẻ với nhà mình, nó sẽ khác với phiên bản B6 ở phần đĩa phanh. Đĩa phanh của phiên bản Recharge nó to hơn. Đó là một cái chi tiết mà quý anh chị có thể thêm vào cái danh bạ của mình, những cái điểm khác nhau giữa phiên bản T8 Recharge và động cơ B6 là đường kính đĩa phanh của phiên bản Recharge to hơn so với B6 nha. Và phiên bản Recharge thì ngoài cái việc mà nó sử dụng mâm là 21 275 40 R21 đó, thì cái đường kính đĩa phanh nó to hơn. Đó, để cho quý anh chị có thể hiểu rõ hơn là chúng ta bỏ ra 600 triệu thì 600 triệu đó nó hoàn toàn xứng đáng cho hệ thống treo nè, cho cái dàn chân nè, chân mâm to hơn nè, đĩa phanh cũng to hơn nè, rồi cái công suất máy cũng lớn hơn rất là nhiều, 462 mã lực so với lại 300 mã lực ở động cơ B6. Một cái video nho nhỏ Khanh chia sẻ với nhà mình, thì lát nữa Khanh sẽ quay thêm một số chi tiết của cái đĩa phanh, của cái bố phanh trên chiếc xe tháo ra, để quý anh chị hình dung là khi mà Khanh tháo ra như vậy thì nó chắc chắn nó sẽ có một vài chỗ bị bể, bị mẻ, tại vì đó là vật liệu mềm.